lạc mình giữa vẻ đẹp nguyên sơ của tạo hóa, để tâm hồn trải rộng giữa màu xanh bất tận của biển ngọc, nối dài với bãi cát trắng mịn như kem, bạn sẽ khám phá ra một báu vật mới của trời, nơi giao hòa giữa vẻ đẹp an nhiên với những tuyệt tác kiến tạo đẳng cấp. Sun Premier Village Camp Beach Resort, báu vật của trời. Với mong muốn mang lại một cuộc sống nghỉ dưỡng cao cấp sang trọng mà vẫn giữ được nét thuần khiết của thiên nhiên, tập đoàn Sun Group đã lựa chọn bãi kem, bãi biển cát trắng hiếm hoi và dọc theo phía nam đảo Ngọc Phú Quốc để ra đời siêu dự án Sun Premier Village Camp Beach Resort. Nơi đây còn lưu giữ gần như nguyên vẹn những giá trị tuyệt vời của tự nhiên thuần khiết, với bãi cát dài trắng mịn như kem, là nước lam ngọc, không gian bình yên thơ mộng làm đắm say mọi du khách. Lấp ló giữa màu xanh của cỏ cây hoa lá, những mái nhà của khu biệt thự Serena được mô phỏng theo kiến trúc làng biển Việt Nam, với các chất liệu mang đậm bản sắc địa phương, sẽ mang lại cảm giác vừa gần gũi thân quen lại không kém phần mới lạ, là sự hòa trộn độc đáo của phong cách kiến trúc Á Âu. Tôn trọng không gian riêng tư, mỗi biệt thự đều được khai thác tối đa các tiện ích nội căn riêng biệt với sân trong, hồ bơi riêng, vườn cây và tiểu cảnh. Đặc biệt, nằm giữa bãi biển và dốc đồi thoai thoải, 140 căn biệt thự đều có tầm nhìn hướng biển, giúp hứng trọn những cơn gió mát lạnh và thu trọn trong tầm mắt đại cảnh mỹ lệ của biển trời bao la. Tại Sun Premier Village Camp Beach Resort, hệ thống tiện ích và dịch vụ 5 sao được quy hoạch thông minh và đồng bộ, từ nhà hàng quán bar, các câu lạc bộ bên hồ, đến bể bơi vô cực. Cùng khu nghỉ dưỡng JW Marriott Phú Quốc Emerald Bay và Premier Residence Phú Quốc Emerald Bay tạo nên một quần thể nghỉ dưỡng hoàn chỉnh và đẳng cấp bậc nhất tại trung tâm của trung tâm du lịch Việt Nam. Sun Premier Village Camp Beach Resort không chỉ là chốn dừng chân hoàn hảo, mà còn là kênh đầu tư không thể chối từ mang lại giá trị tích lũy hấp dẫn. Sun Premier Village Camp Beach Resort, sản phẩm của tập đoàn Sun Group.